Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với Tam Quốc Luận Chiến, nơi chúng ta cùng mổ xẻ những điển tích kinh điển, giải mã những mưu kế thâm sâu và ôn lại những bài học nhân sinh giá trị từ pho sử liệu hào hùng nhất phương Đông. Vận thế xoay vần, hào kiệt như sao xa, những trong dòng thác lũ của lịch sử có những khoảnh khắc mà chỉ một cái gật đầu, một bước chân rời khỏi lều tranh đã làm thay đổi hoàn toàn cục diện thiên hạ. Người ta vẫn thường nói về 3 lần tới lều tranh như một minh chứng cho lòng thành của bậc minh quân, nhưng mấy ai thấu hiểu được những sóng gió ngay sau khi cánh cửa lều tranh ấy khép lại. Hôm nay, Tam Quốc Luận Chiến xin mời quý vị cùng bước vào chương 4, Khổng Minh xuất sơn, ngư thủy chi giao. Một chương truyện không chỉ có khói lửa của trận Bác Vọng, mà còn là cuộc chiến tâm lý khốc liệt để khẳng định vị thế của một bậc kỳ tài. Khi ngọa long vươn mình, thiên hạ rung chuyển, và cũng là lúc một chương mới của lịch sử bắt đầu viết nên bằng lửa và máu. Hồi 1, bối cảnh và thiên thời, cơn khát của con rồng Lạc Lóng. Hãy nhìn vào bản đồ Trung Hoa lúc bấy giờ. Lưu Bị, người tự xưng là dòng dõi Trung Sơn Tĩnh Vương, sau bao nhiêu năm phiêu bạt, nay vẫn chỉ là một kẻ ăn nhờ ở đậu tại Tân Giã nhỏ hẹp. Dưới trướng tuy có Quan Vũ vạn người nan địch, Trương Phi dũng mãnh vô song, nhưng Lưu Bị lại thiếu đi một bộ não chiến lược, một tầm nhìn vĩ mô để hiện thực hóa giấc mộng phục hưng Hán Thất. Giữa lúc phương Bắc cao tổ Tào Tháo đã thống nhất, phương Nam tôn quyền vững nghiệp cha ông, thì Lưu Bị vẫn như con thuyền không lái giữa đại dương. Việc mời được Gia Cát Lượng không đơn thuần là mời một quân sư, mà là tìm thấy linh hồn cho bộ máy chiến tranh của mình. Lúc bấy giờ, Kinh Châu là yết hầu của thiên hạ và Tân Giã là tiền đồn của Kinh Châu. Lưu Bị biết rằng Tào Tháo sớm muộn cũng nam hạ. Cái tài của Lưu Bị không phải là cầm binh mà là thức nhân, biết người. Khi ngọa long chịu xuất thế, đó chính là thiên thời đã điểm. Nhưng một người trẻ tuổi chưa đầy 30 chỉ biết cày ruộng ở Long Trung, lấy gì để hàng phục những vị tướng đã vào sinh ra từ hàng chục năm. Hồi 2, quan hệ cá nước, ngư thủy chi giao, lòng người là chiến trường khốc liệt nhất. Sau khi Gia Cát Lượng về Tân Giã, Lưu Bị đối đãi với ông như bậc thầy, ăn cùng bàn, ngủ cùng giường. Câu nói kinh điển, gặp được minh quân như cá gặp nước, ngư đắc thủy hữu dã, chính là xuất phát từ đây. Tuy nhiên, chính sự sủng ái thái quá này đã tạo nên một cơn sóng ngầm trong nội bộ. Lời thoại nhân vật, Trương Phi, giọng nói ồm ồm, đầy phẫn nộ. Đại huynh, thằng nhãi danh Gia Cát đó có tài cán gì, chẳng qua chỉ là tên thư sinh trói gà không chặt, chỉ giỏi khua môi mũ nép. Chúng ta vào sinh ra tử bấy lâu nay, vậy mà nay phải quỳ lại một tên nông phu sao? Lời thoại nhân vật, Quan Vũ, giọng lạnh lùng, vuốt râu. Yệc Đức nói không sai, tài năng của hắn chưa thấy, chỉ thấy sự kiêu ngạo. Để xem khi quân Tào ập đến, cái miệng lưỡi của hắn có chặn được vạn quân không? Phân tích, sự đố kỵ của Quan Trương không phải là sự hẹp hòi cá nhân, mà là sự nghi ngờ về năng lực thực tế. Trong quân ngũ, uy tín được xây dựng bằng chiến công, không phải bằng lời nói. Lưu Bị kẹt ở giữa, nhưng ông hiểu rằng, để cá có thể bơi, nước phải lặng. Ông kiên nhẫn giải thích, nhưng trong lòng Khổng Minh thừa hiểu, lòng người là chiến trường khốc liệt nhất. Nếu không có một chiến thắng vang dội, ông mãi mãi chỉ là một vị khách trong mắt các tướng. Và rồi, phép thử đã đến. Tào Tháo sai Hạ Hầu Đôn dẫn 10 vạn quân tiến đánh Tân Giã. Một quân đoàn thiện chiến đối đầu với vài ngàn quân yếu kém. Đây chính là lúc cờ đến tay ai, người đó phất. Hãy xem cách Khổng Minh cầm quân. Ông không dùng uy lực của tướng quân, ông dùng lệnh tiễn của Lưu Bị. Ông điều phối quan tướng quân mai phục phía tả, Trương Phi mai phục phía hữu, Triệu Vân đánh nhử. Mọi bước đi đều như trên một bàn cờ đã định sẵn. Lời thoại nhân vật, Khổng Minh, giọng điềm tĩnh, tay cầm quạt lông ngỗng. Quan tướng quân, ngài hãy dẫn một toán quân mai phục ở núi Dự Sơn, đợi quân Tào đi qua thì phóng hỏa. Trương tướng quân, ngài hãy mai phục sau rừng cây tại hang Thu Lộc. Đêm nay, gió đông sẽ giúp chúng ta một tay. Túi gấm mưu hay, định đoạt Giang Sơn là ở trận này. Phân tích, diễn biến trận Bác Vọng là một tuyệt tác về nghệ thuật nghi binh. Hạ Hầu Đôn ỷ thế quân đông, coi thường đứa trẻ miệng còn hôi sữa nên đã lọt thõm vào thung lũng hẹp. Khi lửa bốc cháy ngùn ngụt cháy, 10 vạn quân Tào dẫm đạp lên nhau mà chết, khói đen che kín cả bầu trời. Khi lửa cháy cũng là lúc sự nghi hoặc tan biến.
Hình ảnh Quan Vũ và Trương Phi xuống ngựa quỳ lại trước cỗ xe của Khổng Minh là một trong những khoảnh khắc đắt giá nhất của Tam Quốc. Lửa bác vọng thiêu rụi sự nghi kỵ, tôi luyện nên một khối thống nhất giữa quân sư và vũ tướng. Hồi 4, góc nhìn đa chiều, nghệ thuật dụng binh tâm công. Tại sao Khổng Minh lại chọn bác vọng để ra mắt? Tại sao ông phải đợi quân Tào đến sát cửa ngõ mới ra tay? Về mặt quân sự, bác vọng có địa hình hiểm trở, dễ thủ khó công, cực kỳ phù hợp cho hỏa công. Đây là cách dùng yếu thắng mạnh tối ưu nhất. Về mặt chính trị, Khổng Minh cần một cú hích đủ mạnh để thiết lập uy quyền. Một trận thắng nhỏ không đủ để khuất phục Quan Chương, phải là chiến thắng long trời lở đất, tiêu diệt 10 vạn quân thì mới đủ khiến thiên hạ nể sợ. Về mặt tâm lý, tâm công, ông không chỉ đánh bại Hạ Hầu Đôn, ông còn đánh bại cái tôi của các tướng dưới trướng. Ông cho họ thấy rằng sức mạnh cơ bắp có giới hạn, nhưng trí tuệ là vô nhiên. Gia Cát Lượng xuất sơn không phải để làm một mưu sĩ tầm thường, ông xuất sơn để làm một vị thần điều phối định mệnh. Tư duy của ông là tư duy hệ thống, kết hợp địa lợi, thiên thời và nhân hòa, sự tin tưởng của Lưu Bị. Kết. Quý vị và các bạn thân mến, chương 4 của Khổng Minh Gia Cát Lượng đại truyện không chỉ kể về một trận đánh hỏa công đẹp mắt, nó để lại cho chúng ta bài học sâu sắc về sự tin tưởng. Nếu Lưu Bị không kiên định niềm tin, liệu Khổng Minh có thể thi triển tài năng? Nếu Khổng Minh không đủ nhẫn nại trước sự mỉa mai của Quan Chương, liệu có tạo nên một Thục Hán sau này? Cuộc đời mỗi chúng ta cũng vậy, đôi khi chúng ta có tài nhưng chưa gặp thời, hoặc gặp thời nhưng chưa có được sự đồng lòng của cộng sự. Hãy nhớ rằng, để trở thành cá gặp nước, bản thân chúng ta phải là cá kình và phải biết cách làm cho dòng nước ấy chảy theo ý mình. Gia Cát Lượng đã bắt đầu hành trình của mình bằng một ngọn lửa, và ngọn lửa ấy sẽ còn cháy mãi trong lòng những người yêu mến Tam Quốc. Một người đã chọn lối sống cúc cung tận tụy đến chết mới thôi, dành trọn thanh xuân và trí tuệ cho một lý tưởng duy nhất. Cảm ơn quý vị đã theo dõi video hôm nay của Tam Quốc Luận Chiến. Đừng quên nhấn like, đăng ký và bật thông báo để cùng chúng tôi luận bàn về những chương tiếp theo trong đại truyện về Ngọa Long Tiên Sinh. Xin chào và hẹn gặp lại trong những cuộc luận chiến tiếp theo.